quê mình, từ ngàn xưa nàng phù sa sông quê ta đắm bồi đồng ta. Cho cây lúa thêm xanh, cây vải thiều chịu quả, thêm quý thêm yêu đất trời Thanh Hà. Dù đi đâu dù về đâu, vẫn sáng trong mắt rưỡi lòng ta. Chào các bạn, con đường hôm nay Hà Nội và xe buýt sẽ đưa các bạn về với một địa điểm cách thủ đô Hà Nội 75 km về phía đông bắc. Đó là thành phố Chí Linh của tỉnh Hải Dương, một mảnh đất địa linh nhân kiệt. Về với Chí Linh, về với Côn Sơn, Kiếp Bạc, bạn như được đắm chìm trong sắc thu của Đà Lạt thu nhỏ. Cùng với khí trời mát mẻ như Đà Lạt, cùng với sương ẩm của buổi sáng, bạn như được đắm chìm trong một Đà Lạt thu nhỏ của xứ Ba Tư.